Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 52 Tuyệt thế đường môn là hình ảnh Hoắc Vũ Hạo đang cùng Hóa Thái Đầu tâm sự. Lúc này, Thái Đầu rốt cuộc đem hết bí mật của mình nói cho Vũ Hạo. Thật ra, hắn chính là người của đế quốc Nhật Nguyệt, hơn nữa còn là người trong hoàng tộc, là cháu ruột của Đường Kim Hoàng đế hiện tại. Nhưng người nhà hắn đã bị sát hại một cách tàn nhẫn, điều này khiến Thái Đầu ôm hận, quyết tâm trả thù. Bởi vậy, hắn tìm đến Hoắc Vũ Hạo nhờ giúp đỡ. Nghe xong, Hoắc Vũ Hạo cực kỳ chấn động, ngàn vạn lần hắn cũng không ngờ Hòa sư huynh thật thà chất phác của mình vậy mà lại có lai lịch khủng khiếp đến thế. Sau khi nhận lời và trấn an tinh thần của Hòa Thái Đầu thì Hoắc Vũ Hạo cũng liền trở về phòng thực nghiệm số 3 để học tập cùng Hiên Tử Văn. Ngay khi mở cửa bước vào, Hoắc Vũ Hạo bỗng nhìn thấy một cô gái lạ đang chăm chú chế tạo hồn đạo khí. Nhìn bộ dạng say mê ấy, hắn như bị đắm chìm vào thế giới hồn đạo. Khi Quất Tử phát hiện có người ở bên cạnh, cô nàng giật mình kích phát ra Quất Tử phong bạo. Ngay sau đó, vô số quả mọng tập hợp thành pháp trận bắn về phía Hoắc Vũ Hạo. Đáng nói là mỗi một quả đều tương đương với một trái bom thực thụ. Trước tình hình ấy, Vũ Hạo lập tức thi triển băng hoàng hộ thể, sau đó đóng băng vị học tỷ trước mắt. Khi băng tan, Quất Tử liếc hắn một cái rồi tức giận bỏ đi. Lần đầu tiên gặp mặt, ấn tượng của cô nàng về hắn quả thực rất xấu. Sáng hôm sau, khi Hoắc Vũ Hạo đến phòng thí nghiệm thì bất ngờ bị một đám người giở trò khóa hết cửa lại, muốn cho hắn một bài học. Rõ ràng, hắn có thể nhìn ra đây là trò ma cũ bắt nạt ma mới. Tuy vậy, Hoắc Vũ Hạo cũng không có ý định sẽ nhượng bộ. Bị dồn vào bước đường cùng, hắn quyết định phản kích. Hồn hoàng dưới chân nháy mắt lóe lên, một trắng một tím một đen, ba cái hồn hoàn từ vũ hồn linh mâu kích phát ra. Cùng với đó, ám kim khủng trảo đánh về phía cánh cửa muốn phá vỡ nó. Chuyện này khiến chuông báo động vang lên. Đám người kia rõ ràng bị hành động của hắn làm cho thất kinh. Hoắc Vũ Hạo thu tay về, hiển nhiên không có ý định quan tâm đến bọn họ. Nhưng thấy hắn ngông cuồng như vậy, một cô gái bất ngờ lớn tiếng quát: "Người đứng lại, dám phá hoại phòng thí nghiệm của chúng ta, còn để ta thấy ngươi vào một lần nữa thì sẽ đánh một lần." Hoắc Vũ Hạo dừng bước, từ từ xoay người lại bình thản nói: "Ta vốn đã cho các ngươi cơ hội cuối cùng, nhưng xem ra các ngươi lại không trân trọng nó rồi." Nói xong, hai tròng mắt của Hoắc Vũ Hạo biến thành màu trắng, một tầng ánh sáng trắng tinh từ người hắn không ngừng khuếch tán ra bên ngoài. Không những thế, bầu không khí trong phòng thí nghiệm dường như cũng bị bóp méo theo. Tuy 4 người Quất Tử chưa được vào Minh Đức Đường, nhưng bọn họ dù sao cũng là đệ tử tinh anh năm tư của học viện. Hoắc Vũ Hạo ra tay với bọn họ làm sao có thể ngồi im. 4 người bọn họ đều đồng thời phóng thích ra vũ hồn và khởi động hồn đạo khí. Tiếc là bọn họ đã xem thường thực lực của Hoắc Vũ Hạo. Công kích phóng đến của 4 người đều bị Hoắc Vũ Hạo sử dụng tứ đại hồn kỹ và quỷ ảnh mê tung tránh né. Sau đó, băng đế chi ngao, khống hạc cầm long cũng được hắn linh hoạt thi triển ra. Đợi thời cơ thích hợp, tử cực ma đồng kết hợp linh hồn trùng kích đã hạ gục được cô gái tên Kha Kha. Tiếp đó là Tử Mộc ngã xuống khi chịu phải một kích quân lâm thiên hạ của hắn. Đúng lúc này, Hiên Tử Văn bước vào, nhìn đống tàn tích và tình hình trước mắt cùng vị trí của mọi người, ông lờ mờ cũng đoán ra mọi chuyện. Tuy vậy, vị lão sư này không ngờ được kết cục lại như bây giờ. Ông tự tay dạy dỗ ra những tinh anh trong tinh anh mà khoảnh khắc chung đối diện với Hoắc Vũ Hạo lại không thể chịu nổi một đòn. Sau khi giúp mọi người bình tĩnh trở lại, Hiên Tử Văn cũng đề nghị Vũ Hạo giúp mình chữa trị cho những người kia để khắc phục hậu quả. Dù sao đám nhóc này cũng đều là con cháu hoàng tộc, ông thật không muốn tìm rắc rối. Hoắc Vũ Hạo dĩ nhiên đồng ý, nhưng duy nhất một tên đã mắng hắn là tiểu tạp chủng thì hắn không chịu giúp. Vũ Hạo cho mọi người biết hắn là cô nhi, hiện tại mẫu thân cũng rời xa nên không thể chấp nhận khi bị sỉ nhục như vậy. Nghe hắn nói thế, Quất Tử thất kinh, trong lòng bỗng nảy sinh đồng cảm với hắn. Tuy nhiên, chuyện này không phải Hiên Tử Văn đứng ra nói xong là xong. Người nhà của Vương Thiếu Kiệt nhất quyết không bỏ qua cho Hoắc Vũ Hạo, nên Hiên Tử Văn đã sắp xếp cho hắn cùng Kha Kha và Quất Tử ra ngoài nửa tháng để khảo thí hồn đạo khí mới, tiện cho việc tránh mặt đám hoàng thất kia đợi Thiếu Kiệt tỉnh lại. Rất nhanh, Hoắc Vũ Hạo cùng hai vị học tỷ đã đi đến cảnh Dương Sơn Mạch. Trong quá trình nghỉ ngơi, Hoắc Vũ Hạo trổ tài nấu nướng, rốt cuộc đã thu phục được dạ dày của hai vị học tỷ, khiến hiềm khích trước đó đều được hóa giải. Tiếp theo, Quất Tử đưa ra một cái hồn đạo khí đồ sộ có công hiệu thăm dò địa hình. Ngoài ra, nó còn có khả năng ẩn giấu khí tức giúp người bên trong không bị hồn thú phát hiện. Hoắc Vũ Hạo hiển nhiên rất hứng thú với hồn đạo khí mới mẻ này. Sau một hồi dò hỏi, Quất Tử cũng đồng ý dạy hắn sử dụng. Mọi người nhanh chóng tiến sâu vào xâm lâm. Đến đây thì cũng hết tập 52 Tuyệt thế đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.